Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mọi người có thấy mình đang bị sưng cái mặt không? Là vì mình vừa mới ngủ dậy, lần nào ngủ dậy thì mặt mình đều sưng như vậy hết. Hôm nay mình đang đứng ở một cái sân thượng ở thành phố Cần Thơ và mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan một cái cồn rất là đặc biệt ở nơi này, gọi là Cồn Sơn, một trong những địa điểm mà kiểu du lịch cộng đồng mà mình rất là thích ở miền Tây. Ở trên đó gọi là du lịch cộng đồng là vì mỗi hộ dân, mỗi ngôi nhà, những người sống ở trên đó họ sẽ đóng góp một cái sản phẩm du lịch để mà tiếp đãi khách du lịch. Có nhà thì sẽ có vườn cây ăn trái nè, có nhà thì sẽ có làm bánh kiểu dân gian, còn có nhà thì sẽ có những cái món kiểu như bánh xèo, những cái món đặc sản địa phương rất là thích. Và bây giờ mình sẽ đi xe máy để mà qua phà. Hiện ra là cũng không phải là đi phà nữa mà là một cái đò ngang á, một bến đò ngang để mà chở khách từ bên bờ bên đây để qua bên kia cồn. Vì nó là một cái hòn đảo, một cái cồn nhỏ mà nó chỉ có khoảng 70 hộ dân thôi. Vậy nha, mọi người chờ một tí, mình sẽ dẫn mọi người đi lên trên cồn chơi ngay bây giờ. Mình vừa mới đến được cái bến đò để đi qua bên kia Cồn Sơn. Thông thường các bạn mà muốn đến Cồn Sơn hãy tới cái hẻm số 13 của cái đường Lê Hồng Phong, quận Bình Thủy. Thì vào trong này sẽ thấy có một bến phà lớn ở bên đây. Đừng có lên phà mà đi vòng ra phía sau bến phà. Đường này là lên bến phà đúng không? Nhưng mà mình phải đi vòng vào trong đây. Trong đây có một cái bến đò nhỏ ở trong này. Và cái bến đò này sẽ là đi qua bên kia của Cồn Sơn. Thì mình sẽ ngồi ở đây uống nước mía một xí nữa rồi lên đò để qua bên kia tham quan Cồn Sơn. Bây giờ mình sẽ đi lên đò trên này để đi qua bên kia Cồn Sơn. Đã đến được cái bến đò ở bên đây của Cồn Sơn và bây giờ mình sẽ chuẩn bị lên trên kia và tham quan Cồn Sơn của mình. Chị Bảy Muôn. À, chị Bảy Muôn, dạ rồi. Em cảm ơn chị nhiều nhé. Quay nãy giờ đó. Em đi nha. Rồi mình sẽ đi lên trên đò. Hey. Giờ thì chị lấy đò, chị sẽ qua lại bên bờ bên kia. Dễ thương ha, có mấy cái xuồng, mấy cái ghe ở đây. Vừa vào thì mọi người sẽ thấy được một cái biển chỉ dẫn vườn vú sữa bơ hồng Cô Sáu. Đi thẳng vào trong này, mình sẽ đi thẳng vào trong đây luôn. Ở trên đây thì kiểu đường đê bao khép kín nhỏ nhỏ như ở dưới quê mình thôi, ở trên những cái cồn nhỏ nhỏ. Ở đây mình thấy có một cái nhà dễ thương không nè. Ôi, có cái cổng đàng hoàng nha, có cái cửa để nguyên cái cánh cửa vô nhưng mà chống lộng chống hốc ở phía sau này. Đây, có nguyên một cái nhà nằm ở giữa mấy cây bần này, dễ thương không? Có mấy cái bàn để ở đây là ngồi ăn là đúng kiểu ở dưới quê luôn á. Nhưng mà mình thấy họ khóa cửa mất rồi. Mà hài ha, tự nhiên để cái cửa ở đây nhưng mà mình có thể không cần dùng cửa này mình vẫn thể vào được. Mình sẽ leo vào đường đó, mình leo vô. Rồi, bây giờ mình sẽ đi vào tham quan cái vườn vú sữa Cô Sáu trong này. Mọi người đi nha. Có một em chó. Ở phía trước này là mấy cây mận An Phước nè. Vẫn không có trái, chưa có trái. Không biết có ai ở nhà không? Có một em chó. À, có khách ở trong kia. Dạ, chào bà. Dạ. Vườn vú sữa hả bà? Đi thẳng đây vô đi vườn sữa đi. Con cứ đi thẳng vào trong hả bà? Dạ. Dạ, con cảm ơn. Rồi đi thẳng vô trong. Dạ. Đi
Chị không quen vườn sữa đúng không? Dạ đúng rồi. Đi thẳng giùm cho. Dạ em cảm ơn. Xếp rồi có ra hạnh phúc nhất. Mình sẽ đi thẳng vào trong này. Sẽ là vườn vú sữa. Sao không có ai hết ha? Ở trong đây thì nước ngọt quanh năm, cho nên các bạn sẽ thấy lên đây có rất là nhiều vườn cây ăn trái. Vú sữa, mận, ổi, chôm chôm, nhãn. Đây là vườn nhãn nè. Nhưng mà hết mùa nhãn rồi, bây giờ chỉ còn cây thôi. Bên đây có một cái hồ bông súng. Hồi nãy bà chỉ thì bà kêu là cứ đi thẳng vào trong đây. Nhìn gốc của nó các bạn sẽ thấy được cây này cũng mấy chục năm rồi. Bên kia thì có mấy cây nó đang ra bông. Lâu lắm rồi mình mới thấy được một cái vườn nhãn mà kiểu tương đối là cứng cỏi và cổ thụ như vậy. Tại vì hồi xưa có một cái thời mà mấy cây chôm chôm hoặc mấy cái cây khác mà nó có giá hơn á, thì người dân đốn nhãn đi rất là nhiều. Họ chặt bỏ nhãn để họ trồng những cây khác. Thành ra là những cái vườn cây nhãn mà lâu năm thì hầu như bây giờ không còn nhiều nữa. Bây giờ đã thấy dấu hiệu của vú sữa rồi, mọi người có thể thấy đây. Mấy cây vú sữa ở đây cũng rất là lớn nha. Mình đi thì mình có thể thấy là cái trái vú sữa nó ngang tầm mắt của mình như vậy luôn. Đó. Trong kia thì có một cái nhà nhỏ. Dạ chú. Mình thấy có một chú ở đây. Mình là chủ vườn hả chú? Dạ. Ôi, ngay đúng mùa vú sữa vừa mới chín luôn. Dạ, mấy gốc vú sữa này của mình là khoảng bao nhiêu năm rồi hả chú? Trên 10 năm. Trên 10 năm. Dạ. Chú thứ mấy chú tên gì? Chú Sáu. Tôi vô nhà trong nữa. Dạ. Là cô Sáu ha. Dạ cũng cảm ơn. Ở đây có một cây măng cục nè. Giới thiệu với mọi người, đây là cô Sáu chủ vườn. Dạ, chào cô. Rồi cô sẽ chịu sữa trong thùng thử nha. Dạ. Vú sữa cô ở đây thì tuyệt đối không có xịt thuốc sâu. Nên nó đôi khi nó cũng sẽ có bị trống. Dạ. Bị nhưng mà đều cô phải chấp nhận bỏ vậy đó. Dạ. Thì cô bán cái giá chắc có lẽ là nó hơn người ta. Dạ. Bị gì mình trừ hao mình cái bỏ của mình đó là mình dạ. không có xài thuốc trừ sâu á. Dạ. Thành ra cô phải chịu cái phần thiệt đó. Dạ. Tại con thấy vú sữa mà mình không có xịt thuốc thì chắc chắn nó sẽ có sâu một ít. Vì cái cô treo đó con thấy treo thuốc không? Dạ. Cô treo thuốc làm cho vậy đó, làm cho cái con gùi vàng đó đó. Nó dạ. Nó đục dòi. Ôi, mấy cái trái này chín cây luôn đúng không cô? Chính cái vỏ cái loại này mọi nó người thấy mình đâu có vú gì được con. Vú sữa mà cái phần viền của nó mà nó đậm như vậy là nó rất là ngọt. Dạ. Nó đã chín. Dạ. Ở đây cô đóng thùng mà cho khách ta về Hà Nội là nhiều nhất. Dạ. Đó cái cô đó cổ ở chỗ học viện gì đó con. Dạ. Cổ mới vô cổ. Dạ hồi nãy con có thấy cô đi ra, con đi vào con vừa gặp. Cô mày có lại. Dạ. Dạ cũng cảm ơn cô. Đây mọi người thấy trái này bự chà bám luôn nè, để mình cân thử cho mọi người xem nha. Dạ. Trái này là nửa ký này. Cô kêu là trong thùng còn có trái bự hơn, mình sẽ tìm thử. Cái này là mình đóng thùng cho người ta hả cô? Mọi người thấy trái này không? Là 35.000 ký luôn. 35.000 ký. Bự nhỏ gì cô? Tay của mình đã bự, cô đưa tay cô vô thử nè. Nè, tay mình đã bự gấp đôi tay cô rồi mà mình nó thấy không? Để mình cân thử cái trái này bao nhiêu nha. Ôi cái này là khoảng 600 gram. Bự á. 600 là nó cũng tương đối vừa phải đó. Dạ. Còn hôm qua có 3 trái mà 2 kg nữa đó con. 3 trái 2 kg là trái cũng gần 700 gram. 7 lạng. Dạ. Đấy, cô sẽ có những cái bàn như vậy, cô đặt ở trong vườn vú sữa mát lắm nha. Cái này mà cô văng thêm mấy cái võng đó thì đúng kiểu luôn á. Đúng rồi, ngoái cô văng ngoài đó đó. Cái con biết không? Văng rồi mình cũng đưa. Dạ. Cô đưa, cô nghĩ cái người khách cũng đưa. Gãy cây hả con? Hư gốc. Nhúc nhích gì đó ngày. Rồi qua tháng này qua năm nọ cái nó hư con ơi. Nó hư gốc, dạ đúng rồi. Nữa, cô có cái giá gì đó. Dạ. Ví dụ mấy người mà già đó cháu.
thì cho ta nghỉ chút xíu rồi ta Dạ. Dạ. Chứ là cô không dám Đúng, dằn, đúng. nó dằn nó hư cây uổng. Tại vì người ta nằm nhiều, mình dăng Dạ. thi thoảng mình mới nằm, còn có khách vô mà liên tục là hư cây. Mình nằm á thì mình không có dám đưa, còn khách người ta đưa, mình đâu có nói được. Cô cũng ngại sợ khách người ta phiền á, Dạ. không dám nói, thành thử ra cây đó nó làm như lỏng đất. Vậy mai mốt cô làm cái võng mà nó có cái khung sẵn á. Đó. Kia có một cái kìa. Vậy thì nằm nó đỡ hư cây của mình hơn. Dạ. Ôi, ở nhà con cũng có một cây vú sữa mà nó cứ đều đều mà nó vẫn ra trái ào ào nha, chắc là mình phải bỏ bớt trái của nó chứ nhiều trái của nó bị suy. Con sợ của con cái loại lòi gàng á, con này của cô là bơ hồng nha. Bơ hồng là cái giống mới đúng không cô? Giống mới này mà cô hôm nay trồng 11 năm rồi đó. Dạ. Lò rèn nhỏ con hơn. Nhưng mà gàng nó xổm lên. Dạ. Nó cao, Ừ. không có bề ngang. Còn đây nó bè nó bự ra. Dạ. Đây, để mình sẽ ăn thử cái trái vú sữa của cô này. Nhìn rất là hấp dẫn tại vì cái màu của nó là cái màu kiểu chín cây á, mọi người thấy cái vỏ không? Nó đã chuyển sang màu hồng hồng nám nám như vậy là nó rất là ngọt. Con thử là sao chứ là hôm qua có đoàn khách đó là 10 người mà ở Hà Nội ta về, vô rồi ta chơi rồi ta về luôn ha. Ăn xong rồi ta kêu cô lại, bà Sáu ơi bà lại đây, vú bà làm sao bà cái gì vô, cái gì vô bà nói thật đi mà nó ngon quá vậy. Ngon thiệt. Đóng 80 kg về Hà Nội đó. Mà hỏi là vú bà là có cái gì? Nói kiểu mà 10 người vô là nói vậy hết, đủ 10 người. Dạ. Vú bà cái gì mà nó ngon dữ vậy. Ví dụ như cô thì có vú sữa, hết mùa vú sữa rồi cô đóng cửa lại không cho khách nữa. Vậy là mình chỉ được có 2 tháng, 1-2 tháng gì? Dạ. Nghĩa là người dân mình có gì mình sẽ đãi cái đó. Dạ, đãi cái đó. Cháu lại vườn gì cho anh cây đó. Thường có thấy ví dụ trái cây mà để cho khách tự hái mình sợ nó hư cây không? Nhà con hồi xưa cũng có chôm chôm nhưng mà con cũng mở cửa ra con cho người ta ăn thoải mái. Chỉ có 2 ngày thôi là cái vườn chôm chôm con bị xơ xác luôn. Thành ra con cũng thấy cái nó cũng ngại. Ta nói nhau ông thấy không? Đó, vườn vú sữa người ta trái đầy vậy đó, rồi nó muốn bẻ không tôi cho bẻ. Người ta bẻ mình khỏi bẻ chứ có gì đâu. Nhưng mà bẻ cầm cái cây đó mà bẻ, con thấy cái cây nó nặng mà bẻ chừng 2 trái là mệt rồi. Nếu mà mọi người nhìn thấy 2 cái trái vú bự như vậy, một trái bự một trái nhỏ thì mọi người sẽ chọn trái nào? Chắc chắn là sẽ chọn trái vú bự rồi đúng không? Tại vì nhìn nó lúc nào cũng bự và nó bắt mắt hơn hẳn. Vú sữa thì thường cái màu da của nó mà hồng như vậy và nó căng bóng như vậy thì nó đã chín rồi, nó sẽ ngon và ngọt hơn. Cái trái này nó bự lắm nên cái da nó dày cui à, nên tách cũng khó hơn bình thường. Mày hả bưởi? Mọi người có thể thấy không? Ở viền xung quanh này nó màu hồng luôn á, và nó chín kiểu như là chín cây á. Nhìn rất là đã nha. Và mình tách ra làm 2 nữa. Đây. Vú sữa chín cây nên rất là ngon. Rất là ngọt nha. Và mình có thể ăn sát vỏ mà nó không có bị chát. Nhưng mà phải có một điều mà thú thật là cái trái vú sữa bự ăn thì nó cũng giống như cái trái vú nhỏ thôi. Cái vị ngọt nó cũng gần giống như nhau chứ nó không phải là nó bự mà nó ngon hơn hay nó có gì khác biệt cả. Chỉ được cái là ở bên ngoài nó nhìn nó bự và nó bóng, nhìn nó hấp dẫn hơn thôi. Cho nên bạn nào mua vú sữa thì đừng có mê mấy cái vú bự. Mình thấy mấy trái vú sữa nhỏ thì miễn là nó bóng vỏ và nó đỏ vỏ là nó ngọt rồi, không nhất thiết là nó phải bự. Mọi người ăn vú sữa hay bị dính mũ vào miệng đúng không? Có một cái cách rất là hay là lấy cái lá vú sữa này, xong rồi lật cái bề ngược này hỏi cho nó sạch đi, xong rồi chùi miệng thì cái muỗng vú sữa nó sẽ dính theo cái mặt nhám của cái lá này ra hết. Đấy. Ôi, đã sạch miệng trở lại. Bây giờ mình sẽ đi vào trong kia để mà ngồi nói chuyện với cô một xíu nữa, xong rồi sẽ đi qua một cái nhà vườn khác để mà tham quan. Xung quanh đây có rất là nhiều hộ dân, họ có trồng rất nhiều loại cây khác nhau nè, xong rồi có những cái loại bánh dân gian, rồi những cái món ăn dân dã nữa. Giờ mình tí nha. Hôm nay là một ngày rất là thú vị ở Cần Thơ. Năm nay cô nhiêu rồi? Cô 70 rồi chứ. Chừng nào cô chết thì cô nghỉ cái còn sống cô mà. Với lại mỗi ngày mình đón khách về nó cũng vui. Có người nói chuyện vui. Nói chuyện vui. Dạ. Còn khi không mình đâu có lại nhà người ta chi nữa. Dạ. Dạ. Bây giờ thì cô Sáu sẽ dẫn mình đi qua nhà cô Bảy Muôn
Cô Bảy Muôn là một trong những nghệ dân làm bánh rất là nổi tiếng ở trên Cồn Sơn. Cái này là đường tắt ở vườn mình qua vườn của cô Bảy Muôn hả cô? Dạ. Đó, nhà chị Bảy Muôn đây dùm thấy nè. Dạ. Nhưng mà tại con biết con đi đường vòng nước ngoài Nó xa. Còn con đi tắt đường này nó gần. Đây. Ôi cây gòn bự quá. Còn cái nhà vườn sông khách nè. Dạ. Đó, bây giờ cô đưa con tới đây ha. Dạ con cứ đi thẳng hả cô? Đó, bây giờ con qua cầu tre này con lên hết cái dốc đó đó. Dạ. Thấy là tới mấy xong rồi. Dạ. Con quẹo lại đây chút xíu là tới nhà. Qua cái dốc xong quẹo trái hả cô? Dạ. Trái. Rồi. Rồi con cảm ơn cô. Con cảm ơn cô nhiều. Dạ. Rồi chừng về con muốn đi đường sông về không? Không đi đường sông con trở lại đường này cũng ra bến đòi lại. Dạ. Dạ. Dạ rồi con cảm ơn cô. Dạ. Vui vẻ nha. Dạ dạ, mình sẽ qua cây cầu tre này, đi thẳng đó quẹo trái là tới nhà của cô Bảy Muôn. Cô Bảy Muôn là một trong những người chuyên làm bánh kiểu truyền thống á. Mình thì mình rất là mê mấy cái món bánh truyền thống. Thành ra là không thể nào bỏ qua được nhà cô Bảy Muôn ở trên Cồn Sơn rồi. Mọi người thấy đây là cây chôm chôm á. Chôm chôm cũng hết trái rồi. Không khí ở đây rất là thích nha, kiểu mát mát. Xong rồi vườn tược xung quanh, rồi có sông, có nước. Ở đây có một cây cầu khỉ này. Bạn nào mà qua đây mà thích chụp hình với cầu khỉ thì có sẵn luôn. Ghe xuồng của bà con thì ở trên này. Ôi, có hai em chó đang nằm ở phía dưới, có một em kia nó ngoắt đuôi sẵn luôn kìa. Dễ thương vậy? Ôi, mấy con chó này đúng kiểu thân thiện luôn á. Ê, có quen không vậy mà chạy lại vậy? Trời ơi, vậy rồi ăn trộm người ta vô người ta lấy đồ mất sao? Ôi con này bị cà nhắc rồi. Tội quá vậy. Hả? Rồi người ta ăn trộm người ta vô người ta lấy đồ mất làm sao? Tự nhiên thấy người lạ mà cũng chạy ra nữa. Đây nữa. Dễ thương quá. Giờ mình sẽ đi vào trong nhà cô Bảy Muôn trong này để mà coi cô làm bánh. Dạ. À, hình như cô đang làm bánh gì trong đấy á. Dạ, chào cô, chào ông ạ. Bên kia là cô Bảy đó, cô mặc áo màu xanh. Còn bên đây là má Hai. Má Hai sẽ làm bánh kẹp cuốn. Nói nãy giờ chưa ăn cái bánh là cái nào nó không biết ngon hay dở. Cô Hai chưa ăn hả? Con chưa ăn. Thì con chưa ăn, nói ăn hoài, bánh ngon hay dở. Vậy con thử luôn nha. Đây, có sẵn một cái ở đây. Cái không biết bánh ngon bánh dở. Cái bánh ống, bánh kẹp cuốn này rất là quen thuộc với tuổi thơ hồi xưa mình rất là hay ăn. Mẹ mà làm tới giờ rồi bắt chước giờ con làm. Dạ. Nó là giòn nha, béo. Ngon không? Dạ ngon. Có xíu mè trong đây nữa hả cô Hai? Mới dở ra thì nó còn nóng, nó mềm, nhưng mà cuốn lại để một xíu nữa là sẽ cứng lại. Mà nó giòn. Chất lượng mà. Giờ mình đang xin để mà nướng thử cái bánh kẹp cuốn. Giờ xả ra nhớ cơm nè. Nha, cười. Nè, quẩy lên rồi. Rồi, tự xử à? Tự xử đó mình đây. Bỏ một muỗng bột vào, đổ ở trên dưới, kẹp lại. Rồi quay khuôn, tại khuôn nóng rồi quay đi. Con nghi cái này của con cũng xấu quá cô ơi. Rồi lấy dao cạo muốn đẹp ở đây 3 ngày đi hả là làm nên đẹp rồi. Là cấp bằng ra nghề luôn đó. Rồi quay lại. lấy lại ra cũng được rồi. Tại vì mình quay lại bây giờ cũng được, tại vì chút mà. Nóng hổi. Rồi để con thử thử. Rồi gãy mất của con rồi Bảy ơi. Không sao, cái này để hồi mình ăn luôn. Quá cùi bắp. Kiểu này không có năng khiếu làm bánh rồi. Hay ha, đúng là nó nóng kinh luôn á. Mình không quen là mình phỏng liền á. Có chữ lưu niệm ở trên nè, dễ thương quá vậy. Trời ơi. Trời ơi là trời. Nhập lại. Các bạn cuộn. Yeah. Gãy nữa rồi. Đây là hai cái bánh mình vừa đổ xấu kinh dị luôn. Bánh này là bán là không ai mua đâu, chỉ là tự đổ tự ăn thôi.
quay phim nữa nói vậy đó. Cho nó cho đẹp, không nói gì nó xấu. Chứ nó xấu thì sao nó đẹp được. Nó xấu rồi người tự ăn. Rất là béo nước cốt dừa nha, và thơm mùi mè trong này nữa. Cái đó nè, tại vì làm mới làm thì chưa có nhìn cái tay. Cô Hai đang nhồi cái bột gạo, mọi người có thấy nó có màu đen đen không? Là nó đã có bỏ lá mơ vô rồi. Cái này là mình xay bột hồi nào vậy cô Hai? Hồi khuya lận hả? Rồi cái mình băm lại. Đây là lá mít. Lá mít. Để lát nữa là có khách vô làm bánh lá mít. Đó. Cái gì mà xả ra cái mình thấy hình ra luôn. Ghé nha, cái đi đâu có dịp nào ghé nha. Dạ. Bây giờ ngày thứ 7 Chủ nhật. Dạ. Còn thì mùa hè nha, trái cây rất nhiều. Dạ. Con tên gì? Con tên Phương. Phương hả? Dạ. Lát nữa con có cần con đáng phụ không? Đi rửa tay. Rồi đi rửa tay đi. Dạ. Mấy đứa bạn gom lại cái ngồi làm. Nhưng mà nếu mà nướng lên mít thì trong cái muỗng mít thì nó phải tiết ra cái mùi gì Nó đó, nó làm sẽ cho có- cái ấy Có hay cái sao? tinh dầu. Cái tinh dầu đó thì Ủa, trong mình của cái lấm dạ thì thì mình nghĩa là đặc biệt chỉ có cái lá mít nó mới có cái tinh dầu nó ra dạ, thôi. với lại là mình lột cái bánh nó không có gì bị dính vô trong lá. Nếu mà lá khác có thể là đúng nó rồi, sẽ có thể nó dính vào trong lá. Dạ. Nó phải có cái lý do của nó. Đúng rồi. Sáng giờ đây không? Sáng giờ đây không? Rồi sao nó đâm cái lỗ này chị Dạ hả? dạ anh ơi, anh đừng cuốn lại, anh chỉ ép vậy thôi, anh chỉ bấm một cái. Rồi nhét nó vô thôi. Cho để hai cái kia rồi vậy. Ép vào lấy nó được. Sau khi mà trét bột vào lá xong Hấp. thì Bảy sẽ đem hấp. Nè, nước sôi ra nè. Đấy. Làm thì cực chứ ăn cái bánh này nhanh lắm. Dạ, lột ra là thấy đóng đó là ăn một cái ào thôi. Rồi, xong rồi chương trình này quay qua chương trình này. Nước cốt dừa hả Bảy? Nước cốt dừa. Dạ. Bỏ hành lá. Ôi, nước cốt dừa có hành lá là con nhớ y chang mẹ con làm luôn. Đúng rồi con. Cái nấu ăn cái gì cũng vậy. Dạ. Cái quyết định nó ngon hay không là do muối. Nấu chè hay gì cũng phải có miếng muối đúng không? Dạ. Mà nó ngọt cũng không bị ngọt gắt nữa. Bảy bỏ thêm một xíu hành lá vào đây. Nước cốt dừa ở miền Tây thì thường mấy cô mấy dì sẽ hay bỏ hành lá vào trong này. Rồi cái mùi của nó sẽ rất là đặc biệt. Cái nồi hấp sắp chín rồi đó, mình nghe mùi lá mơ rất là thơm. Trong bột Bảy có bỏ một xíu bột gạo vô nên mọi người thấy vậy một hồi nó đặc lại. Đó, nó kẹo lại. Đấy, vì nó có lá mơ nên mọi người sẽ thấy khi mà hấp xong nó sẽ ra cái màu đen đen tím tím. Là cái màu đó là màu của lá mơ và nó sẽ trong cái bột lại. Chả biết cái nào là của con làm hồi nãy, cái nào mà xấu nhất là của con á. Thơm quá. Mình để cho khách tự gỡ hay là mình gỡ luôn cho khách? Con gỡ ra nó sẽ bị cứng. Dạ. Đây, bỏ chén nước cốt chính giữa. Xong rồi Bảy sẽ bưng cái này ra cho khách. Hai. Thôi con ít thôi, Bảy bỏ cho khách đi. Không, ấy đi rồi Dạ. bển nó có thiếu rồi. Dạ. Nắng thêm cái gì đó. Đấy, xong rồi Bảy sẽ bưng cái này đem qua cho khách. Thì mọi người lên trên đây thì có tới 20 mấy 30 hộ dân, họ sẽ làm du lịch cộng đồng với nhau như vậy. Xong rồi mỗi người sẽ góp một món. Thì khách ở nhà người nào thì mọi người sẽ đem món lại nhà người đó để mà khách ngồi ăn. Chứ không có nhất thiết là mua ăn bánh ở bên đây là phải ngồi bên đây. Không, chỉ cần là ở trong cái xóm này là được. Giờ mình sẽ vào để mà thử cái bánh của mình ăn lúc nãy. Đây là cái dĩa bánh lá mơ mini, gọi là lá mít đi ha. Đây là cái dĩa bánh lá mít của mình mà cô Bảy để lại. Cái dĩa lớn kia là đem qua cho khách rồi. Ở đây là nước cốt dừa có thêm một xíu hành lá. Nghe cái mùi này lại nhớ nước cốt dừa của mẹ với là bà ngoại làm. Mình sẽ ăn thử cái bánh lá mơ nha. Mấy cái bánh này rất là đẹp, chắc là không phải bánh mình làm rồi. Hồi nãy bánh mình làm rách xấu quá à. Khi mà hấp lên thì cái bột gạo nó chín rồi, cộng với cái lá mơ nó sẽ chuyển sang cái màu đen đen tím tím rất là đẹp. Mình ăn thì mình rất là đơn giản, chỉ gỡ ra thôi, lột ra. Và cái khi mà mình ấy bột thì mình sẽ ấy bên cái phần gân của cái lá mít này, nên gỡ ra nó sẽ dính theo cái gân lá luôn, rất là đẹp ha. Lột ra thôi. Bánh còn khá là nóng nha.
cuốn lại một xí, chấm vô nước cốt dừa với lại hành lá ở đây. Ở trong đây có pha một xíu bột gạo nên nước cốt dừa nó đặc lại rồi nè. Nước cốt dừa nó có vị mặn ngọt ngọt. Bánh rất là dẻo nha, thơm mùi lá mơ, thoang thoảng của cái mùi lá mít nữa. Và khi nó có lá mơ như vậy thì cái bánh nó sẽ có cái vị kiểu cái vị mà bạn nào mà từng ăn lá mơ hoặc là kiểu như lấy cái nước lá mơ để mà đánh trứng chiên á, cái mùi rất là quen thuộc. Hồi xưa lúc mà còn là học sinh á, mình với mấy đứa bạn hay tụ tập lại để mà làm cái món bánh này. Nhưng mà thường thì không có lá mơ đâu, chỉ lấy bột để chét lên lá mít rồi hấp ăn vậy thôi, với lại nước cốt dừa thôi. Còn lá mơ thì nó sẽ công phu hơn, mất thời gian hơn. Mỏng lét à, cái này ai làm mà mỏng vậy? Mà công nhận là cái nước cốt dừa mà có một xíu hành lá, đúng kiểu miền Tây, giống như Trang bà ngoại làm hồi xưa. Sau khi ăn bánh xong thì cô hai cổ sẽ dẫn mình đi qua đây coi cá lóc bay. Đây à. Ôi có mấy cây dừa dâu này. Ôi kia có cái nhà của ở nhà trên cây kìa đúng không cô hai? Dễ thương quá vậy. Bên kia có một cái quán xây nguyên cái nhà ở ngoài bờ sông và một cái nhà ở trên cái cây luôn. Dễ thương ghê. Ôi bên đây cây xoài, một đống trái luôn. Xoài cát hay sao bự ta? Không phải, xoài thái gì á. Có nguyên một vườn ổi. Giờ quay nước nhét ổi cho uống coi. Mọi người thấy không, nhà nào thì cũng sẽ có bàn ghế để cho ai đến đây tham quan thì có chỗ để ngồi. Muốn đi ra vườn không mà nắng quá. Bên đây là tham quan vườn ổi và bán nước ép ổi. Dạ. Cá lóc mình bỏ trong những cái mình rào lại trong từng ô vậy ha. Cái mùng vậy đó. Dạ. Rồi cái mình cho nó ăn. Nhưng mà mình phải để cho nó đói một xíu đúng không? Mình rải nó mới bay. Rải nó mới phóng lên. Chứ mà nó no là nó không bay nữa đâu. Nó no thì nó bay lên ít. Coi kìa, cá lóc nó nổi đầy luôn kìa. Ở trong nó nữa kìa. Lại đây coi nè. Đấy. Nó nổi lên trên mặt nước luôn á. Đúng là mình phải có hiệu lệnh ha. Nó nghe một phát là nó ào lên một lượt. Hú cái này nha. Đây, đi ra ngoài vườn ổi chỉ có trồng mấy cây nhãn xuồng nè, nhưng mà còn nhỏ quá. Ổi này thì kiểu nó sẽ ra trái quanh năm rồi. Ấy anh chết rồi, nhiều cây quá. Mọi người sẽ thấy là trái nó còn nhỏ như vậy, người dân đã bắt đầu bao lại rồi. Bao như vậy để nó không bị dòi, nó không bị mấy con sâu đục. Nhất là mấy cái ong vàng, mấy con ruồi vàng nó đục, nó đẻ vào trong đó là nó hư trái ổi của mình mất à. Nhiều trái không? Trái này bự rồi nè. Ui, bự chảy luôn nè, trái này đã hái được luôn rồi nè. Ôi ngon quá, nhìn rất là căng mọng, có thể hái được rồi. Mình đấy, nhiều nước quá. Đây mọi người có thấy không, không có phân thuốc nên rất là nhiều kiến. Có thi thoảng sẽ có mấy con rệp ở trong này nữa.
Khi mà người ta bán người ta sẽ lột cái này ra thôi. Có cái bao này sẵn thì vận chuyển nó cũng dễ luôn. Nhìn đây. Ôi trái này rất là mùi luôn nè. Nó kiểu bị nám một bên và nó bắt đầu nó bị vàng rồi. Trái này để vài ngày nữa mà không hái thì nó sẽ chín mùi mất. Mình sẽ cầm vào trong nhà để rửa. Nhìn ngon ha. Cái này do cái bao trái á, nó bị đọng nước này, nó bị úng luôn nè. Đây mọi người thấy không, có mấy con rệp nè. Rồi có kiến này nọ. Chứ ổi giờ trồng người ta cũng ít xịt thuốc rồi. Có đồ bao thì bao lại thì nó sẽ không bị dòi nữa. Rồi. Bây giờ ăn bánh vậy, giờ ăn ổi. Sáng giờ toàn ăn bánh, ăn ổi, ăn đủ thứ luôn á. Ăn vú sữa nữa. Qua ăn cơm. Đây, muối ớt. Không có nước quay xạ trước hả Linh? Hả? Xay thì vậy em xay chứ đâu có xay trước được vậy hả? Cho nó quay chứ. Không cho biết nước ép ổi gì Ổi giòn lắm. Giòn ngọt. Đá đây luôn. Muối này mình tự đâm ha. Thơm nha. Hàng chi em thấy thơm ghê. Khách lại đây khách lại mua không? Mua muối ha. Được 3 chai rưỡi rồi đó. Vậy là mình bán thêm muối là không bị đụng hàng đó. Đi vòng vòng là no thôi. Anh Tâm nói nữa, anh Tâm kiếm cái máy nào cho nó nuốt hột luôn ha. Hả? Có cái máy nào nuốt hột ổi luôn. Không có chị kia chỉ nói. Em thấy máy người ta độ lại á. Không biết sao mà chị kia chỉ nói là cái máy của chị xay nước. Chị thấy mấy bà bán nước ép không là người ta độ máy hết, người ta quấn motor lại rồi người ta làm đồ lại hết rồi. Là nó công suất nó cao. Hột mà hơi nhiều tí là cái máy chị. Đúng rồi, công suất nó không đủ. Chứ người ta ra thợ là người ta độ lại hết, chứ còn máy mà người ta hoặc là mua máy dành cho công nghiệp thì nó mắc. Máy đó thì nó mắc đó. Trong cái hột này là nước nhiều lắm nè. Dạ. Mà nó ngọt. Đúng rồi, cái hột này nó ngon lắm. Mình ăn ổi hột mình cũng ngon. Dạ. Nó ngọt. Cho nên ở Sài Gòn em thấy mấy bạn bán nước ép là mấy bạn đem ra tiệm là quấn dây lại hết. Là cái máy của bả là hoạt động 24/24 là không bị cháy, vô tư luôn. Người ta là muốn Tây Ninh cũng có tôm khô gì đó. Dạ. Quăng nó tanh tanh. Tao nắm làm đi nữa Linh. Em nước vào. Đây là nước ép ổi cây nhà lá vườn vừa mới hái ngoài vườn vô. Vừa quay nó quay chơi. Con quay thiệt đó, con quay chơi đâu. Ai hát ta? Ai karaoke hay gì đó nghe. Nãy 7 có karaoke đó, sao ăn chú cá không đó. Mình nghe người ta cài hay chứ mình cài ghê lắm. Nữa cái gì chim chôm nặng mà. Mọi người thấy cái con cá gì nó mà hồng hồng dưới đây không? Đó là một con cá diêu hồng. Người ta nuôi ở trong cái hồ này. Một con cá không có khả năng ngụy trang gì cả. Nhìn xuống là thấy nó chình ình ở giữa hồ luôn. Mình đang đi dọc dọc cái con đường đê trên này và xem thử xem còn có cái gì đó để ăn và để tham quan hay không. Có cái nhà trên cây thích quá vậy. Ẩm thực đồng quê. Wow. Trong đó có đơn ca tài tử. Đây cũng có một cái nhà ở trên sông. Xoài lắc 10.000, bánh tráng nướng 15.000, khoai lắc phô mai nữa kìa.
Đây là nhà vườn Sông Khánh. Ở trong đây thì cũng có làm đồ ăn uống rồi hát giao lưu với nhau. Mình sẽ đi vòng một vòng trên kia nữa. Lát nữa sẽ quay lại đó để mà kiếm gì ăn. Dạ. Dạ đúng rồi. Chưa, định đi một vòng mà mới quay lại. Dạ. Dạ. Dạ dạ. Trái mít đâu ra vậy? Nó bị rụng rồi ha. Cái nó không hay, cái nó bị hư á. Dạ dạ. Giờ qua thấy nó chết mẹ nó rồi. Vậy em đi vòng trên kia nha. Dạ dạ. Chờ em cơm. Dạ dạ. Hồi nãy cô Bảy có đặt cơm giùm ở bên nhà vườn Sông Khánh đây rồi, nên cái cô chủ nhà chị cổ ra cổ hỏi là có ăn chưa để cổ nấu. Ở đây mọi người có thấy có một cây sake không? Cây này cái lá của nó phơi khô uống cũng rất là tốt. Hoặc là cái trái của nó mình đem chiên lên ăn hoặc là luộc lên ăn ngon lắm. Bột bột bùi bùi. Có một cây cầu khỉ này. Ôi trời ơi. Cuộc đời của mình đã từng lọt cầu khỉ một lần. Lúc đó là mình đi rồi mình cà rỡn với em của mình thì nó đạp cho mình xuống sình luôn. Tới bây giờ mình vẫn còn ám ảnh. Ở miền Tây thì cầu khỉ kiểu giống như là một cái đặc trưng rồi. Tại vì sông nước rất là nhiều mà không có chi phí để xây cầu á, thành ra bà con chỉ có thể dựng cái cây cầu khỉ như vậy đi tạm thôi. Đi thì mình một tay nắm vô cái thanh tre như vậy rồi đạp cái chân vào chính giữa cho chắc thôi. Mọi người đang xem clip mà tự nhiên thấy nó đứt ngang là biết mình lọt sông nha. Thường thì mọi người sẽ dùng đủ loại cây để làm cầu khỉ luôn. Có khi làm tre, có khi làm cây gòn, đủ loại cây hết. Mình sẽ đi vào trong đây để mà ăn luôn, chứ đi ra phía sau nhà. Wow. Ở đây có cái lá sen khổng lồ nữa này. Có sẵn cái mâm, cái mặt bàn để mọi người đặt lên để mà đứng chụp hình. Ôi cái bông nó đã nở rồi nè. Sao bông của nó xấu vậy? Ở phía mặt dưới của lá có rất là nhiều gai nha. Mọi người nhìn cái lá nhỏ thôi cũng đã nhìn thấy rất nhiều gai rồi. Và bình thường nếu mà không có cái mâm á mà đứng lên luôn thì nó sẽ bị lủng. Cho nên lúc nào cũng phải có một cái mâm như vậy để mà lót vào mới đứng được. Em la được mọi người ơi. Nó vô nước kìa chị ba. Dạ vô Rồi hả? Sáng dậy cho thấy đi con vậy. Không có sao đâu. Phải chưa? Em ra rồi đó. Mình đang đi vào trong này để coi bưng đồ ăn phụ ra ngoài kia. Hôm nay thì mình không có đặt món trước. Dạ. Ôi ngon quá vậy, cá kho tiêu. Dạ. Có cái mâm ở đó hả? Nên hôm nay là chị bảo là ở nhà có món gì thì mình ăn ké món đó. Bình thường mọi người đến đây thì phải đặt trước thì mới, những cái món như bánh xèo này nọ thì nên phải đặt trước thì mới có. Ví dụ mấy đứa muốn dùng những món đặc sản ở đây mình phải đặt. Dạ, như bánh xèo đó ha. Đây. Để cho cái bánh xèo. Dạ thôi được rồi, ăn cơm được rồi. Em ăn cho cái thử bánh xèo Cần Thơ coi nó ra làm sao, nó có khác gì. Hôm nay mình ăn canh mướp ha. canh với chả cá thác lát. Canh mướp với chả cá thác lát. Hôm nay mình cũng nấu cơm ở trong nhà. Dạ. Có ốp bu, hấp xả, nướng tiêu đầy đủ ha. Chứ mình đi đâu mình ăn cao lương mỹ vị gì cũng không bằng cơm với cá kho ha. Dạ đúng rồi, nhìn ngon quá ha. Mình đang ngồi ở ngoài sân vườn của nhà vườn Sông Khánh, đối diện của cô Bảy hồi nãy làm bánh á. Thì hôm nay mình không có đặt trước. Bình thường đáng lẽ là mọi người mà đi đoàn đông á, thì nên gọi điện lên trước để mà đặt. Hôm nay là kiểu cây nhà lá vườn thôi, cho nên người ta cho mình ăn cái gì mình ăn cái đó. Mà mình thấy cũng rất là nhiều món ngon nha. Có cá kho tiêu nè, xong rồi có cái tôm chua làm gỏi nè, rồi có một cái bánh xèo cộng với cái canh mướp với lại chả cá thác lát nữa. Múc cơm ra chén trước đã.
Bây giờ thì cũng xế chiều rồi nên khách du lịch người ta bắt đầu đi về rồi. Lúc nãy thì mọi người vào mọi người sẽ thấy là có rất là nhiều người đang hát giao lưu kiểu đơn ca tài tử ở phía trước kia, rất là vui. Rồi, món đầu tiên mà mình thử chắc sẽ là cái tôm chua với lại bắp chuối này đã. Nó kiểu chua ngọt ngọt thì mình ăn nó sẽ kiểu kích thích vị giác và mình ăn mấy món sau ngon hơn. Lúc nào trong mâm cơm của người miền Tây cũng có rất là nhiều rau. Rồi, gắp một miếng nha. Trong đây mình thấy có tôm chua nè, tôm chua, tép chua, tôm luộc, thịt luộc. Tùy nơi mà mọi người có thể gọi là con tép hoặc là con tôm đất. Mình thấy đây, mấy con đỏ đỏ này là con tôm chua đây. Còn mấy em nhỏ xíu mà trắng trắng này là tép luộc. Bỏ thêm một xíu thịt ba rọi lên nữa. Đây là bông cải, đây là bông chuối bào. Kiểu chua chua ngọt ngọt, thơm tỏi ớt. Món này thì rất là kiểu quen thuộc trong gia đình mình thôi. Đặc biệt ở trong này là có cái tôm chua á. Cái mùi tôm chua nó lên men rồi đó. Cái vị nó rất là kích thích vị giác và nó thơm thơm cái mùi giống như mùi mắm. Tôm chua với lại thịt luộc á là một trong những cái món khoái khẩu của mình lúc ở dưới quê. Thường trong tủ lạnh lúc nào cũng sẽ có một cái hũ tôm chua như vậy. Cái ăn cơm ra là múc một cái miếng tôm chua, xong rồi ăn với cơm nguội rất là ngon. Đang đói bụng ăn cái tôm chua với lại gỏi như vậy càng đói thêm. Món tiếp theo mà mình sẽ ăn là món cá kho tiêu. Cá này là cá tra. Cá tra thì hồi xưa bà con mình nuôi kiểu cây nhà lá vườn nhiều hơn. Còn bây giờ người ta nuôi bè thì người ta nuôi cá hú để mà xuất khẩu này nọ. Cá ba sa, cá hú rồi đó. Thì tụi nó sẽ gần họ với nhau thôi. Ở đây thì kho với rất là nhiều tiêu nè. Có tóp mỡ nữa nè. Có ớt nữa nè. Và kho kẹo kẹo lại. Mọi người thấy cái nước kho nó kẹo lại không? Nhìn hấp dẫn ha. Mình sẽ lấy nguyên khứa này luôn. Có dính cái tiêu ở trên nữa. Rồi, có cái da của nó nữa nè. Lấy một xíu ớt kẹp vào chung. Sẽ gắp với cơm này, cá và ớt như vậy. Và ăn chung với nhau. Cá rất là thơm mùi tiêu. Kẹp thêm một xíu ớt cay cay nữa. Mình nghĩ món này phải thêm nhiều ớt nữa mới ngon. Vị cay nó vẫn còn hơi bị an toàn á. Cái cá này thì đặc biệt là có cái phần da của nó béo béo. Kho cái kiểu đúng kiểu kho cho những người nhà ăn á. Cảm thấy rất là may mắn nha. Tại vì hôm nay mình đến mình không có đặt cơm trước. Thì chị mới nói là ôi ở nhà chị có kho mấy cái này để cho nhà ăn nè. Nên chị ra bếp chị bảo là em ăn được không? Trời ơi, nghĩ sao mà hỏi mình có ăn được hay không. Cái nước kẹo kẹo như vậy, đúng rồi. Vừa mới bảo kho quẹt. Ở đây mình có một cái dĩa rau. Mình sẽ cuộn rau và chấm vào trong cái nước này. Gọi là quẹt á. Người ta gọi kho quẹt là vì kho kẹo như vậy, xong lấy rau, lấy đồ quẹt vào trong đó là ăn, nên gọi là kho quẹt là vậy. Thiệt ra cũng có một số cách giải thích khác nhau về cái tên kho quẹt, nhưng mà mình thấy giải thích bằng cái nghĩa đó thì nó hợp lý nhất. Ăn mấy món này nhớ nhà quá. Ở đây còn có cái bánh xèo. Đây là bánh xèo nhân củ sắn, có một xíu hành hẹ. Ở trong thì có mấy con tép nho nhỏ, cũng đơn giản thôi. Nhưng mà hơi bị tiếc là thiếu rau cải ha. Bánh xèo miền Tây thì phải có cải đắng ăn mới ngon. Đây thì chỉ có xà lách thôi. Vẫn còn giòn lắm. Xong bỏ hai em tôm lên. Cái nhân củ sắn á, nó kiểu sần sật rất là đã nha. Bánh thì kiểu hơi thơm mùi nước cốt dừa và mùi nghệ. Nước mắm thì kiểu lỏng lỏng chua chua ngọt ngọt thôi. Cho nên bạn nào mà ăn bánh xèo á, những cái món chấm của miền Tây á, thì nhớ một điều là mình nên chấm đậm nước vào. Đừng có chấm ít thì mình sẽ thấy nó hơi bị nhạt. Còn một món nữa. Ôi nhiều món quá. Món này là canh mướp nấu cá thác lát. Mọi người thấy hồi nãy xung quanh đây á có rất là nhiều bè cá nuôi cá thác lát. Cho nên chị chủ nhà của chị cũng lấy cái chả cá thác lát ở xung quanh đó và chế biến thành cái món ăn này. Mướp thì không biết có phải là mướp hái trong vườn hay không. Tại hồi nãy mình vào bếp mình đã thấy nấu thành món ăn này mất tiêu rồi. Có một xíu tiêu và hành lá ở trên.
Bình thường mình thấy ở những mấy đứa bạn của mình khi mà mình lên Sài Gòn đi học á, thì tụi nó ăn cơm thì thường ăn cơm riêng, có một chai vú sữa vừa mới rụng. Tụi nó thường ăn cơm riêng xong rồi ăn hết cơm mới bắt đầu ăn canh. Còn mình thì mình thường kiểu để một xíu cơm trong chén như vậy rồi chan canh và ăn cùng. Vì canh nó sẽ làm cho mình ăn cơm dễ hơn. Lấy một xíu cơm có cả canh nè, có mướp và có cả chả cá ở trên nữa. Rất là ngọt nha. Cái mướp á mà đem đi nấu canh á, mà có thêm chả cá thác lát nữa, thơm thơm mùi tiêu. Ê, nói thiệt luôn là ăn mấy món này muốn chạy về nhà ăn Tết liền luôn, chẳng muốn đi đâu nữa. Mình vừa mới trên ôi bị sặc nước. Mình vừa mới vào chào tạm biệt cô Bảy với lại mọi người để mà về lại thành phố Cần Thơ. Thì bạn nào mà đến Cần Thơ chơi mà thích một cái nơi mà kiểu dân dã rồi mọi người hòa đồng với nhau, kiểu du lịch cộng đồng, thì có thể ghé qua đây. Một trong những cái nơi mà mình thấy còn khá là hoang sơ và nó giữ được cái bản chất nguyên vẹn của kiểu làng quê và dân dã lối xóm mọi người với nhau á. Đây là cô Sáu hồi lúc sáng, giờ là chiều rồi. Con dành về ra đò chị, qua đò chị bé phải không? Dạ, qua đò của chị bé. Con chị trái bự hay trái nhỏ vậy? Trái bự ơi. Mình có mua 2 kg vú sữa của cô Sáu mang về ăn. Dạ. Bây giờ thì mình đi ra chỗ bến đò để về lại thành phố Cần Thơ đây. Nãy đi ngang chỗ cô Sáu thì có mua thêm 2 kg vú sữa nữa. Bây giờ mấy cây nhãn này nó cứ lúp lúp ngay đầu. Hy vọng là mình sẽ quay trở lại đây sớm. Một cái nơi mà mình rất là thích ở miền Tây. Một ngày nào đó mình sẽ dẫn mẹ nè và em và mấy đứa bạn của mình đây chơi nữa. Vậy nha, hẹn gặp lại mọi người ở tập sau. Có con chó vừa mới sửa mình. Nhớ bấm đăng ký và bấm like ủng hộ mình nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn nha. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.